Gần đây, món gỏi gà măng cụt đang trở nên rất nổi tiếng trên mạng xã hội. Nhưng nếu ai ở Bình Dương đều quen thuộc, nghe và biết về món ăn này từ lâu rồi, ai đi Bình Dương mà chưa thưởng thức được món này thì thiệt là đáng tiếc nha. Lái Thiêu là vùng trồng măng cụt nổi tiếng của cả nước. Hè này mình có dịp về quê Bình Dương đúng lúc mùa măng cụt đang rộ, nên mình ghé vườn măng cụt của một người bạn, trải nghiệm hái măng tươi để chế biến món gỏi gà đang làm mưa làm gió này nha. Măng chín ăn ngon không phải bàn, măng cụt già dùng làm gỏi ăn càng hấp dẫn hơn bởi vị chua ngọt thanh thanh, thơm giòn đặc trưng, ăn một lần là nhớ mãi. Chúng ta sẽ làm gỏi ngay tại vườn để cảm nhận được hết cái tươi giòn của măng mới hái nha các bạn. Nào chúng ta cùng nhau thực hiện món ăn vô cùng hấp dẫn này trong không gian vườn xanh mát nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm gỏi thì mình chọn những trái măng già, vỏ ngoài căng mọng, cuốn đỡ đều nhưng vẫn còn xanh như thế này. Nếu non quá hay hơi bị chín đều không được ngon nha các bạn. Như vậy là vừa rồi nè. Bao nhiêu đây là được rồi, khoảng 2 kg măng đó. Mình sẽ đem vào nhà để sơ chế. Khâu này hơi cực xíu nhưng cũng vui. Chúng ta sẽ làm và thưởng thức ngay tại vườn để cảm nhận được hết độ tươi giòn của măng mới hái ha. Trước khi gọt vỏ thì các bạn chuẩn bị một thau nước đá lạnh. Hòa tan 1 muỗng cà phê muối với nửa trái chanh để ngâm phần thịt măng nha. Bây giờ mình sẽ gọt măng dưới vòi nước. Măng già nên mủ rất là nhiều. Mình gọt xung quanh trái măng và để dưới vòi nước như thế này ha. Kế đến mình dùng dao tách phần vỏ còn bám lại. Lách dao vào kẽ muối để lấy hết vỏ ra. Rồi cho ngay vào thau nước đá. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra, nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Khi nào xong hết thì các bạn rửa lại một lần nữa là được. Cứ 1 kg măng vỏ thì mình thu được khoảng 400 g lõi măng nha các bạn. Nếu chưa dùng liền thì các bạn có thể dùng giấy ráp bọc lại, cho vào ngăn mát tủ lạnh để bảo quản, giúp măng được giòn hơn và không bị đen. Mình có cách tương tự như vậy cho đến hết nha. Các bạn nhớ là mở nước vừa phải để nước phủ hết trái măng đang lột trên tay, tránh bị tốn nước quá nhiều ha. Phần sơ chế măng này hơi cực đó. Hiện tại các nhà vườn tại Bình Dương có bán lõi măng xanh sơ chế sẵn với giá tham khảo chừng khoảng 370 đến 450.000 đồng 1 kg. Mua để làm gỏi rất là tiện nha các bạn. Các bạn có thể mua măng cụt tại vườn hoặc là mua qua mạng cũng có ha. Hành tím này thì mình bào mỏng, cho vào tô nước đá để hành giòn và không bị hăng. Rau củ đi kèm thì các bạn có thể thêm cà rốt sắc sợi hoặc là thêm bắp cải sắc sợi tùy thích nha. Hành lá thì mình cắt phần gốc hành để riêng. Lá hành thì các bạn cắt nhỏ ha. Gò rí mình cũng cắt nhỏ để nêm cháo nè. Rau răm thì mình cắt to to như thế này ha. Các bạn có thể thêm húng cây hoặc là lá quế cũng thơm lắm.
Mình xắt sợi thêm 2 trái ớt sừng, vừa tạo độ cay nhẹ, vừa thêm màu sắc cho món gỏi. Để pha nước trộn gỏi ở đây mình dùng 7 đến 8 trái tách, thêm 1 trái chanh nữa. Vắt lấy nước. Xong rồi mình loại bỏ phần hạt để không bị đắng nè. Bây giờ mình pha nước trộn gỏi gồm có 3 muỗng canh đường, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 3 muỗng canh nước tắc và chanh. Khuấy tan. Hỗn hợp nó sánh như vậy nè các bạn. Mình băm nhỏ tỏi và một ít ớt để làm nước chấm gỏi ha. Mình pha nước chấm để chấm cùng với gỏi gồm có 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước cốt chanh. Thêm tỏi ớt băm nữa là xong nè. Gà thì mình đã luộc sẵn rồi. Cách luộc gà mình có hướng dẫn thật kỹ trong clip cháo gà và gỏi gà xé phai. Các bạn vào link bên dưới phần mô tả để xem ha. Bây giờ thì mình xé gà ra nè. Xé miếng vừa ăn như thế này ha các bạn. Không xé nhỏ quá, dễ bị vụn nha. Đây là gà ta nên thịt dẻ chắc, ngọt và thơm lắm các bạn. Trộn gỏi này ăn là hết ý luôn đó. Tiếp theo thì mình cắt ngang lõi măng ra thành khoanh dày để thành hình bông hoa như thế này. Hạt nào to thì các bạn dùng mũi dao lấy ra để món gỏi trở nên đẹp mắt và ngon miệng hơn ha. Bây giờ mọi thứ đã chuẩn bị xong. Mình dùng cái tràng tre này lót bên dưới giấy bạc để nước gỏi không chảy ra ngoài. Lót thêm một miếng lá chuối lên trên. Bây giờ mình cho bắp cải, cà rốt, hành tây vào trước. Tiếp tục cho gà lên nè. Rồi đến hành tím, xếp đều lên ha các bạn. Sau đó thì mình rưới đều lên 3 muỗng canh nước sốt trộn gỏi. Bây giờ nguyên liệu hấp dẫn nhất là măng cụt, mình xếp lên trên cùng ha. Thêm ớt sừng sắc sợi. Tiếp tục rưới thêm nước trộn gỏi khoảng 4 muỗng canh, rưới đều lên mặt như vậy ha. Rắc rau răm, hành phi và đậu phộng rang để hoàn thành một đĩa gỏi đầy đủ nha các bạn.
Nước luộc gà thì các bạn rang gạo cho vô để nấu cháo. Có thể thêm nấm rơm để cháo được ngọt hơn nha. Cách nấu cháo thì mình có hướng dẫn thật kỹ trong clip cháo gà và gỏi gà Sapphire. Các bạn vào link bên dưới phần mô tả của video để xem nha. Nồi cháo cũng đã nấu xong. Mình cho gốc hành nè, ngò rí sắc nhỏ, hành phi và tiêu cho thơm ha. Gỏi gà được ăn kèm với cháo nóng rất hợp luôn các bạn. Mình cùng thưởng thức thôi các bạn ơi. Thịt gà săn chắc, ngọt mềm được kết hợp cùng với vị chua chua, ngọt ngọt tự nhiên và độ giòn vốn có của măng thiệt là vô cùng hấp dẫn. Măng cụt rất tốt cho sức khỏe, có nhiều chất xơ, giúp dễ tiêu hóa nè. Ngoài ra măng cụt còn có tác dụng làm giảm cholesterol trong máu và chống béo phì hiệu quả. Người sành ăn yêu thích món gỏi gà măng cụt bởi nó được xem như là một trong những món ăn đầy đủ hương vị nhất trên đời. Bởi cái vị chua cay mặn ngọt, chát nhẹ cùng hòa quyện với nhau trên chiếc mẹt tre lót lá chuối dân dã miệt vườn đậm chất Nam Bộ. Phải nói là không gì có thể hợp hơn nữa. Chúc các bạn thành công và có mùa hè thật vui cùng gia đình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!